Chỉ có một con đường, nước độc lập tự do, dân ấm no hạnh phúc. Con đường mà Đảng và Bác Hồ đã chọn, qua gành thác, bão giông, bom thù, đạn giặc, máu, mồ hôi và nước mắt của bao thế hệ. Biết bao người con anh hùng của một dân tộc anh hùng. Hãy tìm lại nơi khởi nguồn, khi đất nước đang chìm trong nô lệ, bao nỗi bất công, thác oan dâu bể, dân tình khốn khổ, kiếp ngựa trâu. Biết đi đâu, biết về đâu, xiềng xích tù lao, chim lồng cá chậu, đánh đập khảo ta, bát cơm đọi máu, ai oán khóc than, động đất dậy trời. Hận đỏ dòng sông, câu hát nghẹn lời, thù tím ruột gan, đất trời không thấu, triệu trái tim sục sôi lửa máu, nén chặt nỗi đau, tiếng gọi vọng vào đêm. Trước cảnh ngộ nước mất nhà tan, những đốm lửa le lói trong đêm, có áp bức, ắt phải có đấu tranh, lòng căm phẫn như những đợt sóng ngầm chờ thời tung bọt sóng. Ngọn cờ Cần Vương tiếng dậy núi rừng, trang oanh liệt của Ba Đình, Hương Khê, Hùng Lĩnh, làn sóng Đông Du, Đông Kinh nghĩa thục, với khát khao tìm đường rửa nhục, vong quốc nô. Không thành danh cũng thành nhân là ý chí tinh thần của nghĩa quân Yên Bái, nhưng đó chỉ là những cuộc đấu tranh tự phát như ngọn lửa lóe lên rồi vụt tắt trong đêm. Bao nẻo người đi bước trước sau, một câu hỏi lớn hướng về đâu, năm châu thăm thẳm trời im tiếng, sách thánh hiền lâu đã nhạt màu. Phan Châu Trinh lạc lối trời Âu, Phan Bội Châu câu thơ dậy sóng,
lòng yêu nước triệu con tim cháy bỏng, chí phục thù sục sôi khát vọng tự do. Tất cả các cuộc đấu tranh tuy diễn ra rất quyết liệt, song cuối cùng đều bị thất bại vì thiếu một con đường cứu nước đúng đắn, thiếu một tổ chức lãnh đạo có khả năng tập hợp sức mạnh của toàn dân tộc. Ngày 5 tháng 6 năm 1911, bến Nhà Rồng gạt nước mắt tiễn đưa chàng trai xứ Nghệ ra đi tìm bến bờ, đấu chân lý, đấu tự do, độc lập. Khi tôi còn là hạt bụi, người đã lên tàu đi xa. Khi quê hương còn chìm nổi, người đã lên tàu đi xa. Khi tôi còn là hạt bụi, người đã lên tàu đi xa. Khi bên nhà rồng đầy nước mắt, dấu chân bác đặt chốn này. Dấu chân không nhẹ như mây, dấu chân không êm không ấm, dấu chân không là dấu nắng, mười ngón chăn trở bầm. Dấu chân của dáng đứng lâu, nắm hai vai là tổ quốc. Chắc người rưng rưng nước mắt, trái tim căm giận bừng bừng. Khi tôi còn là hạt bụi, người đã lên tàu đi xa. Khi quê hương còn chìm nổi, người đã lên tàu đi xa. Để tôi được là Việt Nam, để tôi mặt trời gần lại, để nghe tim mình thay đổi, để người người sống tự do, nhẹ nhàng đôi đó. Người đi những bước đầu, lênh đênh bốn biển một con tàu, cuộc đời sóng gió trong than bụi, tay đốt lò lau chảo thái rau. Đời bồi tàu lênh đênh bốn biển, người đi hỏi khắp bóng cờ châu Mỹ châu Phi, những đất tự do, những trời nô lệ, những con đường cách mạng đang tìm đi. Khi tôi còn là hạt bụi, người đã lên tàu đi xa. Khi quê hương còn chìm nổi, người đã lên tàu đi xa. Để tôi được là Việt Nam, để tôi mặt trời gần lại, để nghe tim mình thay đổi, để người người sống tự do, nhẹ nhàng đôi chân. Lúc này ở trong nước, giặc Pháp thẳng tay đàn áp,
nhiều chi bộ cộng sản lần lượt được thành lập. Ngày 17 tháng 6 năm 1929, Đông Dương Cộng sản Đảng. Cuối tháng 7, đầu tháng 8 năm 1929, An Nam Cộng sản Đảng. Tháng 9 năm 1929, Đông Dương Cộng sản Liên đoàn. Nhờ sự hoạt động không mệt mỏi của đồng chí Nguyễn Ái Quốc đã đưa đến sự kết hợp chủ nghĩa Mác Lênin với phong trào công nhân và phong trào yêu nước, dẫn tới sự xuất hiện ba tổ chức cộng sản. Cũng chính đồng chí đã nhận thức được yêu cầu của cách mạng Việt Nam và bằng tài năng, uy tín, đức độ của mình đã hoàn thành sứ mệnh lịch sử lớn lao, hợp nhất các tổ chức cộng sản thành một chính đảng duy nhất, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ngày 3 tháng 2 năm 1930, tại Cửu Long, Hương Cảng, Trung Quốc, dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Ái Quốc, Đảng Cộng sản Việt Nam chính thức ra đời. Mừng trời đông, anh hồng tươi sáng mừng lên, đàn bồ câu trắng bay về trong nắng mới. Loan chưa dân siết tay nhau đứng quanh Đảng Cộng sản Việt Nam với kết đoàn công nông bền vững. Đời cần lo thắm tình yêu trói niềm tin, vì ngày mai ấm no tự do hạnh phúc. Nào cầm tay sát vai nhau sung mùa liệt trên đường tranh đấu, tới hòa bình nhà bay vui rền lúa vàng ngập đồng. Đảng Cộng sản Việt Nam vì nhân dân đề phòng đấu tranh. Vững trời đông anh hồng người sáng mừng lên, đàn bồ câu trắng bay về trong nắng mới. Ngàn chiều dân Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời từ đó, như ngọn đèn soi tỏ đêm đông, đoàn kết muôn người già trẻ công nông, cùng hợp sức phá cùm gông nô lệ. Mừng trời đông, anh hồng tươi sáng mừng lên, đàn bồ câu trắng bay về trong nắng mới. Ngàn chiều dân siết tay nhau đứng quanh Đảng Cộng sản Việt Nam với kết đoàn. Chống Xô Viết động trời dậy đất, lửa 30 sáng rực muôn phương, quyết một phen giành lại áo cơm, chống sưu thuế đạp gông cùng đứng dậy. Phong trào Xô Viết như một bản hùng ca bất diệt, xuất hiện thêm nhiều vì sao sáng trên mảnh đất Hồng Lam. Hồ Tùng Mậu, Hà Huy Tập, Phan Đăng Lưu, Nguyễn Văn Cử, Phạm Hồng Thái, Lê Hồng Sơn, Nguyễn Chí Sách, Đặng Thúc Hứa và rất nhiều các bậc tiền bối cách mạng kiên trung là những người con ưu tú của quê hương xứ Nghệ. Có ai quên được hình ảnh đồng chí Tổng Bí thư Trần Phú, người viết luận cương chính trị khi vừa tròn 26 tuổi, từ trong ngục tù đã lấy máu của mình viết lên dòng chữ: các đồng chí hãy giữ vững chí khí chiến đấu. Có một cuộc gặp gỡ đã đi vào lịch sử của hai vợ chồng, hai người đồng chí kiên trung,
Nguyễn Thị Minh Khai, Lê Hồng Phong. Trước mặt quân thù vẫn bền gan bất khuất, dẫu có chết ta chẳng hề run sợ. Đẹp bài ca Ngục Tối Sáng Niềm Tin. Phong, ông hãy nhìn đi, đây có phải là Nguyễn Thị Minh Khai, vợ của ông không? Nói. Minh Khai, mày hãy nhìn cho kỹ đi, đó có phải là Lê Hồng Phong, chồng của mày không? Nói đi. Im lặng. Im lặng. Lính, dạ. Đập nát 10 đầu ngón tay của nó cho tao. Khoan, nếu các ông muốn, tự tôi sẽ làm lấy. Búa đâu? Từ ngày ở Moscow đến nay, vợ chồng mình vọn vẹn có 3 lần được gặp nhau. Lần thứ nhất, được sống với nhau vài ngày sau đám cưới. Lần thứ hai, chúng ta có chung một đêm ở căn cứ cách mạng. Và lần này nữa, trong tù, em đếm từng ngày có nhau. Ít ỏi quá, phải không anh? Minh Khai ơi, dẫu bị khảo tra, dẫu cách xa ngàn dặm, nhưng lúc nào anh cũng ở bên em. Anh ơi, em sinh con rồi anh ạ. Con của chúng mình là gái. Em vẫn đặt tên con là Hồng Minh như lời ước nguyện. Nó giống anh chẳng khác một nét nào. Minh Khai, anh muốn con giống em đôi mắt biết nói lời yêu thương tha thiết, trước kẻ thù dâng ngọn lửa hờn căm, độ lượng bao dung, yêu ghét rạch ròi, biết nói với mọi người một niềm tin sáng mãi. Đêm qua em nằm mơ thấy tuyết, những bông tuyết trắng tinh cứ rơi xuống tóc em, như những ngày đầu chúng mình gặp nhau ở Moscow ấy. Anh bảo, tình yêu của chúng mình cũng trong trắng như những bông tuyết này này. Có nỗi đau nào hơn vợ phải xa chồng?
cha mẹ phải lìa con. Anh bị giam cầm bên này, em bị giam cầm bên đó. Nhưng bên ngoài phong trào cách mạng sẽ vùng lên. Em hãy tin vào một ngày mai tươi sáng. Khi đất nước vùng lên xòa tan riêng nô lệ, quét sạch quân thù vang khúc khải hoàn ca. Sát cánh bên ta muôn triệu đồng bào hừng hực sục sôi thù quân cướp nước. Lời anh nguyện thiết tha hôm nào em còn nhớ, hãy giữ vững niềm tin thắng lợi sẽ về ta. Thịt na xương tan đêm chẳng thay lòng, mong đất nước bình yên cho dân mình bớt khổ. Nếu gặp lại mẹ cha em nhớ anh nói hồ, em còn đợi đào nghĩa với non sông. Hẹn cùng nhau dù non mòn biển cả, hẹn cùng nhau ngay rằng ánh sao trời. Đời ước nguyện không trái bằng dấu sông thẳng, thương em anh thương cả gian truân của cuộc đời. Minh Khai, chúng ta hãy giữ cho Đảng những gì thiêng liêng và cao quý nhất. Có đồng bào, đồng chí luôn ở bên ta. Phải, có anh Nguyễn đã gửi trọn niềm tin. Có nhân dân thì cách mạng không thể nào thất bại. Phải không anh? Minh Khai, người vợ của tôi, người đồng chí của tôi. Hồng Phong, Hồng Phong của mẹ con em. Thời gian sao ngắn ngủi, gặp lại nhau anh chưa kịp nói. Thời gian sao ngắn ngủi, gặp lại nhau để rồi lại xa nhau. Lấy giam Hồng Phong vào ngục tối, giải Minh Khai ra pháp trường xử bắn. Ôi con tim muôn đời khát vọng, đời chờ nhau như nắng hàn, đời mưa chiều. Ôi tình yêu nồng nàn, ôi tình
Đảng Cộng sản Đông Dương muôn năm, Cách mạng Việt Nam thành công muôn năm. Thanh âm cuối cùng của người chiến sĩ cách mạng, đó cũng là thanh âm hào hùng của biết bao tấm gương anh hùng liệt nữ, mang trong mình khát vọng tự do, thề quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh. Các anh, các chị đã ngã xuống trước hừng đông đất nước. Năm tuổi, Đảng còn trong trứng nước, đã phải đối đầu với thù trong giặc ngoài muôn nỗi gian lao, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng và Bác Hồ vĩ đại đã làm nên cuộc cách mạng long trời lở đất, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Hôm nay sáng mồng 2 tháng 9, thủ đô hoa vàng nắng Ba Đình, muôn triệu tin chờ, chim cũng nín, bỗng vang lên tiếng hát ân tình Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh. Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Hỡi đồng bào cả nước, nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập. Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng, tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy. Hồ Chủ tịch muôn năm! Dân Nam ơi biết ơn cụ Hồ đời đời, bao nhiêu năm sống trong nguy nan điêu linh. Dân Nam ơi biết ơn cụ Hồ đời đời, một lòng vì dân người đấu tranh không ngừng, một lòng vì dân người đấu tranh không ngừng.
một mùa xuân tươi tràn ánh sáng khắp nơi nơi. Đảng đã đem về tuổi xuân cho nước non, vang tiếng hát ca chứa tràn niềm yêu đời. Bao năm khổ đau đất nước ta không mùa xuân, cuộc đời tâm tôi trốn lao. Xuân
muôn ánh sao vàng rừng thừa tung bay rộn ràng và mê say những bước chân dồn về đây. Sài Gòn ơi vững tin đã bao năm rồi một ngày vui giải phóng. Ta nghe như vang tiếng Bác Hồ dày từ non sông dạo dựng sao hôm nay Bác vui với hội toàn dân. Hành động ơi sắt son đã vang khai hoàn. Hát nữa đi em những lời yêu thương. Hồi toàn thắng nao đức đất nước, ta muốn bay lên xây ngắm sông núi hiên ngang, ta muốn reo vang hát ca một đời Việt Nam, tổ quốc anh hùng. Vẫn ngoan cường dành một ngày toàn thắng đẹp quá đời rực sáng những ánh mắt lấp lánh. Ta muốn ôm hôn môi tấc đất quê hương, ta muốn ca vang bước chân những người chiến sĩ giải phóng kiên cường. Đêm hoa đăng những môi cười đã bỏ hoa đời tươi thắm tuyệt vời, đẹp niềm tin mãi mãi tổ quốc muôn đời trọn vẹn ca non sông thông. Dày, vẫn thấy mình rất tươi, vẫn thấy mình luôn mỉm cười ngày mới thêm rạng ngời. Đôi chân vẫn cất bước ra đường, trôi theo về bốn phương, khám phá những miền đất lạ làm vốn cho cuộc đời. Ô chốn thiên đàng, mấy chốc gặp khốn khó trong đời, quanh ta còn có ai? Vẫn đó những người bạn cùng bước trên đường đời. Trong lòng ta nụ cười trên môi khẽ hát theo lời ca màu áo xanh xanh hân hoan rạng ngời nhịp bước nhanh nhanh bạn ơi tổ quốc yêu thương đỏ thắm lá cờ ngàn ước mơ bay lên bay lên. Một niềm tin trong ta
nào cùng nhau sông pha. Dựng xây những con đường dựng sang khắp bốn phương, từ Hà ra đến lớn. Tuổi trẻ ơi vươn lên, lửa nhiệt tình sáng thêm, nguồn trí thức sáng tạo và con tim khát khao Việt Nam ngày sau. Trẻ Việt Nam, tôi tự hào là tương lai Việt Nam, tôi tự hào là sức trẻ Việt Nam, tôi tự hào là tương lai Việt Nam. Màu áo xanh xanh hân hoan rạng ngời, nhịp bước nhanh nhanh bạn ơi, tổ quốc yêu thương đỏ thắm là cờ, ngàn nước mơ bay lên bay lên. Một niềm tin trong ta, nào cùng nhau sông pha, dựng xây những con đường giữa xa khắp bốn phương, từ hàng xa biển lớn. Tuổi trẻ ơi nhiệt tình sáng thêm, nguồn trí thức sáng tạo và con tim khát khao một Việt Nam ơi sáng. Tôi tự hào là sức trẻ Việt Nam, tôi tự hào là tương lai Việt Nam, tôi tự hào là sức trẻ Việt Nam, tôi tự hào là tương lai Việt Nam.